Thì những cái quạt của các bạn á, nhiều khi nó bị chạy yếu, kém mát, cho đa số là nó sẽ không hỏng motor hả các bạn. Thì sẽ có rất là nhiều người là mình sẽ hay tụ quạt hả các bạn ha. Thì ở đây á, vấn đề nhiều khi các bạn hay tụ quạt á, mà nó không đúng á, thì nó cũng sẽ làm nóng quạt ha các bạn, làm nóng quạt rồi nó nhanh hỏng motor ha. Thì ở cái video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chọn cái loại tụ mà cho từng loại quạt cho đúng thôi các bạn. Thì cái con tụ quạt này nè là nó dùng để nó tạo cái lực đề để nó quay, nó quay cái motor ban đầu ha các bạn. Đó, trong trường hợp mà những con tụ này nó hỏng thì là quạt nó sẽ quay chậm ha, mình dùng tay nó mới quay ha. Thì đối với những cái con tụ quạt này nè, những cái thông số mà mình cần quan tâm á, là đầu tiên là cái số microfarad của nó hả bạn. Ví dụ như cái chỗ nó chữ này, cái tụ này nè, đó nó ghi là 30F nè, đó là 3 microfarad ha các bạn. Rồi tiếp theo là cái điện dung nè, tiếp theo là cái điện áp này các bạn, là 400V nè, đó thấy không. Đó, tụ này là 30 400V các bạn thấy không. Còn cái tụ này là tụ 4 microfarad 400V ha các bạn ha. Tụ này là 20 400V ha các bạn. Đó, tụ 20 400V. Tụ nhỏ này là 1,5 mi ha, 1,5 mi 350V. Cái tụ này á, thông thường á, là tụ gọi là tụ dầu ha các bạn ha. Tụ dầu nó có hai loại hình dạng, là loại đen nhựa như thế này, hay là cái loại vỏ nhôm như thế này ha các bạn. Thì cái tụ dầu này nè, không cái tụ đen này thông thường nó khoảng tầm từ 1 mi 1.5 cho tới 10 mi ha các bạn. Đó, còn những con tụ mà tròn vậy nè là nó sẽ to hơn ha. Đó, là thông thường nó khoảng tầm từ 20 mi cho tới 60 mi ha. Như cái con tụ này á, là nó đó, tụ này 20 mi ha, 20 mi 450V hả bạn. Thì thông thường mấy con tụ này nó sẽ sử dụng cái con tụ này nè, đó tụ này nè là nó sẽ sử dụng trong cái máy giặt hả các bạn ha. Khi mà cái máy giặt của bạn á, quay chậm hay quay yếu á, cũng là đối với mấy cái máy mà mono các bạn, thì là cũng có ảnh hưởng cho tụ ha các bạn ha. Thì các bạn để ý ha. Đó, chẳng hạn với máy Sanyo á với Aqua đời cũ á, là nó xài tụ 15 mi á các bạn. Còn này là các tụ quạt ha các bạn. Khi mà các bạn hay tụ á, nếu như mà lỡ các bạn mà lắp cái tụ á mà nó quá lớn á ha, lắp cái tụ quá lớn so với cái quạt á, thì cái quạt nó sẽ mau nóng ha các bạn ha. Motor nó mau nóng ha, dễ gây hư motor ha. Còn mà trong trường hợp mà lắp tụ mà yếu quá thì là cái motor nó sẽ không quay được ha, hoặc là nó quay yếu hả các bạn. Đó, thì trong trường hợp mà nó trên nhau khoảng tầm 0,5 mi là nó khác rồi ha các bạn ha. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà các bạn chọn tụ cho từng loại quạt ha. Thì đối với những cái quạt mà đứng hấp thông thường ngang cái đầu gối mình, những cái quạt hấp như thế này nè các bạn, đó cánh nhỏ này như thế này ha, thì thông thường á, nó là khoảng tầm 1,5 cho tới 2 mi ha các bạn ha. Đó, thông dụng nhất là quạt tụ 2 mi ha các bạn ha. Còn một số cái loại mà quạt đứng á, B5 á, cái quạt vừa rồi á, là B4 ha các bạn. Đó, nó là tụ 2 mi ha. Còn B5 có thể là 2,5 3 mi ha các bạn ha. Còn quạt hơi nước như cái quạt này nè các bạn, thì thông thường nó sẽ là từ 3 mi tới 5 mi ha các bạn ha. Đó, nhưng mà trong trường hợp cái quạt này nó quạt dây nhôm, quạt yếu hơn các bạn, cái zin của nó xài có 2,5 mi rồi các bạn. Đó, tụ này 2,5 mi ha các bạn ha. Đó, tụ zin này là tụ zin của quạt ha. Thông thường mấy cái tụ mà loại BM này nè xài khá ok nha các bạn ha. Mốt các bạn hay á thì các bạn nên tháo ra, tháo cái tụ zin của nó ra, rồi các bạn coi cái thông số của nó là bao nhiêu, rồi các bạn mua cho đúng ha. Thì thông thường các vị trí của tụ quạt hơi nước đó các bạn, thì nó sẽ nằm ở đâu dọc theo đây ha. Đó, có thể là nằm ở cái hướng này ha, cái hướng nằm ở góc này, góc bên đây hoặc là bên đây hả bạn. Hoặc là có trường hợp nữa là nhiều khi nó cũng nằm ở đằng trước này nè các bạn. Đó ha, nó nằm ở đằng trước này. Thì lúc đó các bạn hay ha, các bạn mở ra, các bạn tìm cái tụ vị trí tụ, rồi các bạn cắt dây nó ra, rồi các bạn coi thông số đúng của nó, rồi các bạn hay vô các bạn ha. Còn vị trí của mấy cái quạt đứng này nè, thông thường nó hay nằm ở trên cái đầu quạt này nè các bạn. Các bạn chỉ cần mở rút cái này lên ha, các bạn chỉ cần rút này lên, mở con ốc đây ra, rồi các bạn mở dít lấy con tụ ra, rồi các bạn cắt 2 dây ha, chừa dây lại 1 khúc nha các bạn.
Rồi xong rồi các bạn nối tụ vô, rồi các bạn bấm băng keo lại là được ha các bạn ha. Đó, nhớ cho đúng chỉ số ha. Những cái quạt này thì khoảng tầm 2 mi nha các bạn. Còn quạt cao hơn, cánh rộng hơn một chút thì khoảng tầm 2,5 mi 3 mi các bạn ha. Nó tốt nhất thì các bạn cứ tháo ra các bạn coi cái zin của nó ha các bạn. Còn trong trường hợp mà các bạn mua tụ mà không có cái thông số mà bạn muốn thì ví dụ như các bạn đang muốn mua một con tụ là 4 mi nè các bạn ha, muốn mua một con tụ 4 mi nhưng mà các bạn không có ha, các bạn mua tụ 4 mi nhưng mà cửa hàng người ta không có thì các bạn có thể mua 2 con tụ 2 mi nha các bạn ha. Mua 2 con tụ 2 mi rồi xong rồi lúc đó mình sẽ nói song song lại như thế này nè các bạn ha. Chẳng hạn như giờ mình đang ví dụ là 8 mi nha các bạn. 2 con tụ này là 2 con tụ 4 mi nè ha. Ví dụ như các bạn mua cái tụ mà các bạn cần là 8 mi đi mà không có, mà cửa hàng có 2 tụ 4 mi thì các bạn mua như thế này, 2 con luôn. Các bạn mắc song song lại ha. Mắc song song lại. Đó. Mắc song song lại thì cái dung lượng nó sẽ gấp đôi nha các bạn. Rồi, đó các bạn thấy không? Nó ra 84 một con tụ này gần 42 các bạn, nó ra được 84 nè. Đó các bạn thấy không? Đó. Còn trong trường hợp mà các bạn 2 con tụ 4 mi này nè mà các bạn mắc nối tiếp với nhau thì nó sẽ giảm giảm một nửa nha các bạn. Nó sẽ còn 2 mi thôi. Nè. Giờ là nếu như mà các bạn mắc nối tiếp nhau nè, thấy không? Mắc nối tiếp nhau nè. Đó. Không, nó chỉ còn 21 thôi. 2 tụ là 4 mi 42 và mắc nó tiếp nhau thành 21. Nhưng mà lúc này các bạn, cái điện áp ở trên đây nè, cái điện áp ở trên đây nó sẽ tăng gấp đôi nha các bạn ha. Điện áp trên đây bây giờ là 400V thì giờ nó thành 800V ha các bạn ha. Còn mình mắc song song như nãy thì điện áp nó sẽ vẫn như cũ nha các bạn. Điện áp vẫn như cũ là 400V đặt lên đây ha. Còn mà mình mắc nối tiếp về thì điện áp nó lên được thành 800V đó. Đó các bạn để ý ha. Đó. Thì ở cái cách chọn tụ này thì chính xác nhất là các bạn cứ tháo cái quạt cũ ra, các bạn mua heo, còn không thì các bạn cứ áp dụng theo cái cách của mình mà nói, mình chỉ ha các bạn. Quạt thông thường quạt nhỏ B3 thì nó khoảng tầm 1,5 mi 1,8 2 mi, mà đa số mình ra mình mua mấy con mà 1,5 mi 1,8 không có đâu, thì đa số là 2 mi mình 2 mi vô đó ha các bạn ha. Kết luận cuối cùng là các bạn làm sao phải luôn chọn tụ đúng dung lượng so với cái quạt của mình. Như mình đã nói ha, điện áp tụ mình mua mới là phải bằng hoặc cao hơn ha các bạn. Nếu mà thấp hơn thì rất là nguy hiểm nha các bạn. Rồi như vậy thì nếu như các bạn mà đang gặp lỗi quạt yếu hay là liên quan tới quạt thì hãy để lại bình luận ở bên dưới ha, để mình và mọi người cùng hỗ trợ các bạn ha.